Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Có thể bạn đã từng nghe qua hoặc cũng chưa từng nghe qua về một dạng nấm men để làm sữa chua. Tên gọi là nấm men kefir hoặc là kefir thì có nhiều cách gọi ha. Trước đây thì Phương cũng tìm hiểu nhiều về men tự nhiên để làm bánh, còn bây giờ thì mình bước sang một cái độ tuổi mà mình thấy quan tâm nhiều hơn đến việc chăm sóc sức khỏe mỗi ngày bằng những cái thói quen đơn giản. Mình thấy là nuôi nấm kefir cũng là một lựa chọn rất hay, dễ làm mà cũng không có mất nhiều thời gian. Phương dùng mỗi ngày, uống sữa chua, ăn cùng trái cây hoặc là cho vào bánh mì, bánh bông lan để tăng thêm dinh dưỡng nè. Phương thích là nuôi nấm kefir không có khó đâu và cũng không cầu kỳ như là nuôi men tự nhiên. Trong video này thì Phương hướng dẫn cho các bạn cái cách nuôi nấm kefir đơn giản nhất dành cho người mới bắt đầu. Cách làm sữa chua úp ngược đúng theo khẩu vị sữa chua mà nhiều người Việt Nam mình thích. Kefir là một cái cộng đồng, một cái hệ cộng sinh mà có rất là nhiều vi khuẩn, nấm men sống chung với nhau có 50-60 loại. Trong khi cái sữa chua bình thường thì chỉ chứa khoảng 2 đến 3 loại probiotics, vi khuẩn có lợi cho đường ruột thôi. Những cái vi khuẩn đó gọi là vi khuẩn lactic thì có trong những cái món lên men như kim chi nè, cải chua hoặc là men tự nhiên. Rất tốt, nhưng mà kefir thì nó chứa nhiều chủng loại hơn và nó có nấm men. Nấm men là cái con men mà các bạn dùng để làm bánh á. Bạn có thể tự lên mạng tìm hiểu thêm thông tin hoặc là bấm nút ngừng để đọc. Chứ nếu mà Phương nói nhiều quá thì hôm nay video nhiều lý thuyết nó hơi khô khan. Tiếp theo thì để nuôi cái con nấm men kefir này thì mình cần cho nó ăn những gì? Thực ra là có hai loại nha, nấm kefir nước và sữa. Hôm nay mình chỉ bàn về chủ đề kefir sữa thôi. Thì kefir sữa như cái tên gọi của nó thì nó cần có sữa, tại vì nó cần có lactose để nó ăn, đường sữa đó các bạn. Và cách tốt nhất là mình phải chọn cái loại sữa mà có chất béo, có đạm, sữa cừu, sữa bò, sữa dê gì cũng được. Vào trong siêu thị thì các bạn sẽ chọn những cái loại sữa mà ở đó nó có độ béo từ 3.0 đến 3.8. Thì hầu như trong siêu thị đều bán sữa tiệt trùng. Ở trên bao bì nó sẽ ghi là, tiếng Đức gọi là pasteurized milk hoặc là tiếng Anh gọi là pasteurized milk. Ở Đức thì những cái loại sữa organic thì có thêm cái loại mà sữa không đồng hóa, bạn sẽ thấy có cái lớp kem béo ở phía trên như vậy. Thì mình xài vẫn được nha, trước khi dùng thì mình lắc lên thôi. Cái quan trọng là mình đừng có nhảy từ sữa dê, sữa bò, rồi sữa cừu mà thay phiên nhau. Mình chỉ chọn đúng một loại sữa và nuôi cho nó ổn định. Không nên dùng là sữa thực vật, đậu nành, hạnh nhân, yến mạch hoặc là sữa ở trên bao bì có ghi là không có lactose. Thì kefir nó cần lactose, nó ăn để sinh sản. Nên những loại sữa mà có chữ lactose free á, là các bạn nên tránh nha. Rồi các bạn đang xem trên màn hình đó là Phương mua hạt giống sữa kefir ở trên mạng Amazon. Hạt giống kefir nó không có giống như là nuôi men tự nhiên, chỉ cần nước và bột và mình có thể tự gầy ở nhà. Mình không có cái cách nào để tạo ra hạt kefir hoàn toàn từ đầu, nên mình phải mua hạt giống kefir từ những nơi uy tín đã được thuần chủng. Thường thì sẽ được bán trên những cái trang mạng điện tử, ở nước ngoài hay là ở Việt Nam đều vậy. Ở Việt Nam thì các bạn lên những cái trang như là Shopee hoặc là Lazada thì các bạn gõ từ khóa nấm men kefir thì có rất là nhiều, khoảng chừng mấy chục ngàn à. Lưu ý mình chọn nấm kefir sữa nha, không phải kefir nước, và mình mua dạng tươi, không phải là loại khô. Hoặc bạn vào Facebook những cái hội nhóm mà chị em nuôi nấm kefir để mình mua hoặc là mình xin. Khi mua thì thường chỉ bán cái số lượng ít thôi, khoảng chừng 10 đến 15 gram là đủ. Tại vì cái nấm này nó phát triển rất nhanh, mình không có cần nhiều đâu. Thường đi kèm sẽ có cái tờ giấy hướng dẫn sử dụng và cái cách nuôi gầy. Nhưng mà ở đây thì Phương chia sẻ luôn. Thì cái cách của Phương là như vậy. Mình sẽ lọc cái con nấm này ra. Nó giống như là bông cải vậy đó các bạn. Nó hơi dai dai kiểu như jelly á. Mình chọn một cái chai thủy tinh sạch, dung tích khoảng chừng 250 đến 300 ml. Cho nấm men kefir vào đây và mình châm vào đây là sữa tươi. Ở đây Phương dùng sữa có độ béo là 3.5. Độ béo có thể dao động 3.5, 3.8 tùy thích, nhưng mà mình không có đổi loại sữa nha. Coi như là bây giờ mình đang nuôi bằng sữa bò. Đây là công đoạn đầu tiên để giúp cho nấm men kefir nó hoạt động, nó thức dậy thôi. Nó đang trong tình trạng là yếu và giống như là đang ngủ á các bạn. Thì mình châm vào đây là 250 ml sữa.
Sau đó thì mình không nên đậy nắp kín mà mình chỉ đậy hờ thôi, tại vì trong đây nấm men nó cần có không khí để nó hít thở và sinh sản. Hoặc các bạn có thể cho một cái vải mùng hoặc là một cái giấy nướng bánh muffin đó, mình đậy nó lên như vậy, cho vào những cái nơi nào mà tránh ánh nắng trực tiếp, và nhiệt độ tốt nhất là từ 22 đến 25 độ C trong vòng 24 tiếng. Bây giờ Phương quay lại nè, cái đề tài nắm sữa kefir thì nếu bạn vào siêu thị thì thấy có bán rất là nhiều, thì bạn sẽ hỏi là mình mua về mình nuôi được không? Không nha, đây là thực sự là nó là một cái thứ uống công nghiệp thôi, trong đây có chất tạo màu, tạo mùi và không có vi khuẩn sống. Có một cái giá trị dinh dưỡng nhất định nhưng nó không có phải là một cái hệ cộng sinh, hệ vi sinh như là nấm kefir mình nuôi tại nhà. Những con nấm men này sau 24 tiếng thì nó đã ăn đường, sữa, lactose và nó sẽ có một cái độ sệt hơn. Các bạn thấy có những cái bong bóng khí và sữa nó đặc lại như vậy. Mình sẽ trút ra, lọc lại và mình lọc cái con nấm kefir lại nha. Cái phần sữa đầu tiên này mình sẽ bỏ đi. Nấm men kefir rất là kỵ kim loại nên nếu mà được mình sẽ sử dụng đồ thủy tinh, đồ gỗ. Cái đồ lọc này, cái rây các bạn có thể dùng đồ nhựa, nhưng mà cá nhân Phương thì mình thấy không ảnh hưởng gì hết trong một cái thời gian lọc sữa rất ngắn như vậy. Nó không có làm kefir chết đâu. Mình lặp lại cái thao tác y như hồi nãy. Mình sẽ gầy men và cho men ăn thêm một lần nữa. Lần thứ hai bạn quan sát sẽ thấy sữa sệt và bắt đầu tách nước nhanh hơn, vẫn trong thời gian 24 tiếng mà cái lượng tách nước của nó nhiều hơn. Đồng nghĩa là men đã thức dậy, đã ăn sữa và hoạt động mạnh mẽ hơn. Mình lại lọc ra cái rây, giữ lại con nấm men. Cái hũ thủy tinh các bạn đừng có rửa nước, cũng đừng rửa xà phòng. Mình cứ dùng y chang cái lọ như vậy và cho nấm men trở vô và cho sữa vào. Lặp lại một lần nữa, tức là mình có 3 lần cho men ăn. Ở lần thứ 3, cái nước sữa mình thu được là các bạn có thể uống được, nhưng các bạn phải canh cái thời gian, đừng có để nó tách nước quá nhiều. Sữa càng tách nước có nghĩa là nó sẽ càng chua. Đối với khí hậu bên Phương nhiệt độ phòng 22 độ C thì mình thường ủ qua đêm 12 tiếng. Sáng ngày hôm sau mình lọc lấy cái nấm men và cái nước sữa mình có thể uống. Mình có thể pha thêm trái cây nè, hoặc là các bạn cho mật ong hoặc là đường. Phương thì thường chỉ uống không đường. Thường mình sẽ uống tốt nhất là vào buổi sáng hoặc là trước khi đi ngủ. Nếu bạn là lần đầu tiên uống sữa kefir thì nên thử khoảng 100ml thôi, và mỗi ngày tối đa là 250ml. Cảm nhận đầu tiên nếu mà bụng mình hơi yếu á, các bạn uống sẽ cảm giác nó kêu rọt rọt ở trong bụng á. Sữa lên men thì các bạn thấy nó có cái độ sệt sệt và có những cái bóng khí giống như là nước có ga. Sau khi lọc nấm men ra thì sữa bạn cất vào trong tủ lạnh, có thể dùng trong 1 tuần, không có bị hư. Sữa này là sữa mình đã tách cái hạt kefir ra thì được gọi là secondary fermentation, có nghĩa là sữa lên men lần 2. Và để càng lâu thì nó sẽ càng chua và càng tách nước, nhưng mà bạn chỉ cần lắc và uống thôi, không có ảnh hưởng gì hết. Sữa nấm men không thể nào mà bị hư, nó chỉ có thể chuyển từ trạng thái lạc sang chua hoặc là từ dạng sệt sang dạng đặc hơn thôi. Hương vị nó complex, nó phức tạp hơn sữa chua rất nhiều. Nuôi lâu dài thì kefir sinh sản và to hơn, đồng nghĩa là mình phải cho nó ăn nhiều sữa hơn, hoặc là bỏ bớt lượng men đi. Cái nhớt khi các bạn thấy nó có kéo chỉ, cái đó cũng hoàn toàn bình thường nha. Thì những bạn nuôi nấm kefir trong thời gian nuôi dài, bạn sẽ nhân giống và chia ra bán lại cho những bạn khác. Thì từ đó mới hình thành những cái hội nhóm mà nuôi nấm kefir. Xung quanh Phương thì không có ai nuôi kefir hết nên mình bỏ bớt, mình chỉ giữ thường là khoảng 10 gram. Nếu mà bạn muốn nghỉ ngơi, không có uống sữa kefir nữa, hoặc là bạn đi du lịch khoảng chừng 1-2 tuần, thì mình sẽ rửa sơ con nấm này ở dưới vòi nước. Sau đó mình cho vào hũ, chăm sữa và mình cho thẳng liền vào trong tủ lạnh luôn. Cứ như vậy các bạn để hũ sữa khoảng chừng 2 tuần, không ảnh hưởng gì hết nha. Nhiên sữa sẽ chua, cái độ pH của nó sẽ xuống thấp hơn. Nhưng mà trước khi bạn uống thì mình lại gầy khoảng 2-3 lần, bỏ cái sữa lọc đi. Như từ đầu video Phương hướng dẫn, cái phần nước và sữa tách ra thì cái nước này gọi là nước whey, cũng rất là nhiều dinh dưỡng nha, không sao hết, mình cứ lắc đều và uống thôi. Còn không thì mình có thể cho vào hũ và cất tủ đông đá nếu mà bạn muốn nghỉ ngơi nhiều tháng. Có người nói là để được cả năm, nấm men vẫn không chết, mình cho sữa vào là nó sống lại Nhưng mà Phương thì chưa có cho
nấm men ngủ đông bao giờ. Bây giờ mình làm sữa chua úp ngược theo cái khẩu vị sữa chua Việt Nam nha. Phương dùng ở đây là 10 gram nấm kefir. Cho vào đây là 300ml sữa tươi không đường. Công đoạn này mình ủ ấm nha, trên 25 độ, tối đa là 30 độ. Và mình sẽ ủ đến khi nào mà cái lượng sữa này nó giống như là tàu hũ vậy đó các bạn. Nó tách nước, ở bên dưới là một cái phần nước quay, ở trên thì nó đông lại như vậy. Bạn cứ quan sát thôi chứ không có một cái khung thời gian nào cố định đâu. Thì thường sẽ khoảng là 10 đến 15 tiếng. Phương chắc bỏ cái phần nước quay đi, cái phần nước loãng đó. Rồi cái phần sữa đặc ở trên thì mình sẽ lọc qua cái rây để mình giữ lại cái con nấm kefir. Tiếp tục châm sữa vào và nuôi duy trì cái con nấm kefir này. Phương thường chọn tỷ lệ là sữa gấp 30 lần lượng men. Nhiều sữa thì thời gian lên men kéo dài ra. Cho nên là lượng sữa bạn châm vào để nuôi men do bạn quyết định tùy lịch sinh hoạt của mình, cũng như là tùy nhu cầu mình sử dụng. Phần sữa lên men đặc mình đã lọc nấm kefir ra. Có thể nói đây là cái phần sữa chua cái. Mình thu được khoảng 200 gram. Các hũ lên men sữa chua thì bạn có thể mua trên Amazon. Dung tích một hũ này là 200ml. Mình hấp để tiệt trùng hoặc là trụng qua nước sôi. Bây giờ sữa tươi cho công thức này Phương sẽ dùng gấp 3 lần lượng men cái, có nghĩa là 600ml. Mình có thể pha sữa tươi và 10% thay bằng whipping cream để tăng thêm cái độ đạm và độ béo. Thì cái sữa chua úp ngược nó cần độ béo và độ đạm nha các bạn. Các bạn dùng sữa không béo là nó sẽ không có đặc được đâu. Sữa đặc để tạo vị ngọt thêm cái khẩu vị sữa chua Việt Nam thì mình dùng khoảng chừng 50 đến 100 gram. Bổ sung thêm béo và đạm thì mình cho thêm 1 muỗng cà phê sữa bột. Khuấy đều trên bếp. Các bạn không nấu cho nó sôi bùng nha. Mình chỉ đạt khoảng chừng 70-75 độ C mình nhắc xuống. Đợi sữa nguội xuống khoảng 30 đến 35 độ C thì mình cho phần sữa cái vào đây. Sữa lên men kefir luôn có một cái độ hơi lợn cợn nha. Đó là bình thường. Mình có thể dùng máy mình xay cho mịn, hoặc các bạn lọc lại 2-3 lần như vậy thì nó sẽ mịn hơn. Bây giờ mình chỉ việc cho phần sữa chua này vào hũ và mình ủ. Sữa chua này ủ sẽ rất nhanh so với cái cách ủ sữa chua truyền thống thông thường. Nhiệt độ ủ sữa chua này thì cần khoảng 25 đến 30 độ C trong vòng 4 đến 6 tiếng là các bạn thấy nó đặc hơn. Mình có thể cho vào lò nướng hoặc là lò vi sóng, chỉ mở đèn, hoặc các bạn dùng cái lồng ủ như của Phương. Cái này là mình thường là để ủ bánh mì. Sau thời gian đó thì sữa nó sẽ đặc. Nó còn rất mềm nha, đặc nhưng rất mềm. Bạn úp ngược thì nó sẽ đổ ra đó, nó không đặc đến cái mức đó đâu. Mình phải cho vào ngăn mát tủ lạnh. Ít nhất là 6 tiếng nữa là mình ăn được. Nói chung là thời gian ủ sữa chua kefir nó phụ thuộc vào cái khẩu vị của từng người. Ủ lâu hơn thì sữa chua nó sẽ có cái độ chua hơn, có cái vị hơi nó airy, nó giống như là có ga. Còn nếu bạn không thích thì mình muốn ủ non thì mình sẽ ăn sữa chua sớm hơn một chút. Thường là mình sẽ ủ đủ cho 1 tuần và mỗi ngày mình ăn 1 hũ. Những cái ủ càng về sau thì nó sẽ càng chua hơn, nhưng mà nó cũng rất là ngon nếu mà mình ăn cái vị nó quen rồi đó. Mỗi giai đoạn ủ sẽ có cái hương vị khác nhau. Sữa chua rất mịn và mềm tan trong miệng. Nó rất là đậm vị, nó khác sữa chua thông thường các bạn. Khi bạn ăn sữa chua kefir quen rồi thì mình có thể thử một cái phiên bản đậm đà hơn. Nó sẽ tốt hơn cho sức khỏe nữa. Sau khi cái sữa đặc mình lọc lại đó các bạn. Cân bằng lại với chút xíu sữa ông thọ. Ý Phương nói đây là sữa đặc có đường đó. Tùy theo khẩu vị ngọt các bạn thích có thể cho vào. Xay mịn rồi cho vào hũ, cất liền vào trong ngăn mát tủ lạnh, ăn dần trong 1 đến 2 tuần. Phiên bản sữa chua này thì mình không có cho thêm sữa tươi. Cái vị của nó như là phô mai tươi, chua chua nhẹ nhẹ và nó hơi ngay đầu lưỡi đó. Nếu các bạn ăn quen thì rất tốt cho sức khỏe. Tụi nhóc nhà Phương thì thích phiên bản sữa chua theo kiểu Việt Nam hơn. Các bạn sẽ hỏi là mình giữ là 1 hũ cái như vậy để cho mẹ sữa chua lần sau được không? 1 lần thì được, nhưng mà nếu mà các bạn tiếp tục cứ giữ hũ cái và làm sữa chua mà trong đây không còn có con kefir sống thì hệ vi sinh sẽ yếu dần theo thời gian, theo từng đời, hương vị cũng không ngon và quá trình lên men cũng thất thường, không ổn định. Vì vậy mà cái hũ sữa chua cái kefir luôn phải được lên men từ con men sống. Men kefir thì rất dễ
nuôi, nhưng mà nếu mà có những cái hiện tượng xanh, xám, đen, hồng hoặc cam thì các bạn nên bỏ đi nha. Phương thì thường hay chọn cái phương pháp là chỉ lên men sữa, mỗi ngày uống 1 ly. Đây là cách đơn giản nhất nhưng mà lại hiệu quả, áp dụng được lâu dài, đầu tư cho sức khỏe. Nếu bạn muốn dùng cái sữa lên men này cho bánh thì mình có thể thay 50% lượng chất lỏng của công thức vào các công thức bánh mì, bánh bao, giúp tăng thêm độ nở và bổ sung thêm axit lactic. Thật ra video này Phương đã làm rất là dài, nhưng mình phải cắt ngắn 5 phút tại nếu quá lê thê. Nếu bạn xem mà có chỗ nào không hiểu hoặc là chưa rõ, cứ để lại bình luận cho Phương. Trong mỗi video cô mô tả, Phương luôn để đường link, các bạn có thể bấm vào thì các bạn sẽ được dẫn đến một cái trang web là nơi Phương lưu tất cả những công thức ở đây, cũng như là những lưu ý trong quá trình làm mà mình không có tiện chia sẻ trong video. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.